Hiu. Wow, nhìn ngon quá. Xin chào. Vâng, mình muốn đặt gà. Mình cúp máy nha. Đã quá. Ta-da! Alo. Mùi gì vậy? Wow, đã hả? Wow, ngon quá. Tôi sẽ gọi lại sau nha. Nè, xin lỗi nha, không được ăn. Ra khỏi phòng của mình đi. Ra khỏi đây, đi đi. Thịt gà. Ngon lắm. Bực mình quá. Bạn ấy lúc nào cũng được ăn đồ ăn ngon á. Cái gì vậy? Wow, đã quá. Phô mai que. Ok. Phô mai ngon lắm. Súp gà cay. Cái này giòn lắm đó. Wow, gà này ngon lắm đó. Cay quá. Sao kỳ quá. Bây giờ ăn sữa trưa. Cay quá. Súp gà cay. Sao cay quá. Xúc xích và bánh gạo. Cay quá rồi. Giờ mình ăn mì ramen. Mình đặt sai rồi. Vị ngon lắm. Wow, đã quá. Phô mai ngon lắm. Đúng rồi. Cay lắm. Là phô mai đứt rồi. Nhìn nó cay quá. Cay quá cay luôn. Sao có kim chi nữa vậy? Bây giờ ăn phô mai viên. Sao nên nó khác quá vậy ta? Cay quá chừng cay. Mình ăn không nổi nữa. Vì cay quá à. Phô mai viên. Xin chào. Dạ bà. Dạ. Cay. Ăn chung. Cay quá. Bây giờ ăn hamburger. Cay quá. Đó là hamburger gà. Chờ Hiu ăn cái này. Chắc hamburger sẽ không cay. Sao nó cũng cay vậy? Là sốt gà cay. Bây giờ mình ăn snack. Vị giống gà lắm. Sao lại bị đổ rồi? Cái này cũng vậy luôn. Nhìn không có cay. Tạm biệt.
Wow, kẹo dẻo dây. Mau chưa? Mình không phải là kẻ mạo danh. Bánh sô-cô-la ngon lắm luôn. Nó ngon nhất. Lần này, cái này. Xin chào. Sô-cô-la em. Wow, kẹo dẻo TikTok. Xin lỗi. Vị chanh. Sao chua quá vậy? Vị coca. Cái gì vậy? Ngon lắm á. Ngon lắm nha. Thạch kia hơn. Trái nho. Ôi, vị kỳ quá. Xanh dương. Màu xanh dương. Huba huba. Vị Việt Quốc. Marshmallow. Chua quá à. Màu tím. Màu tím. Tôi nghe đây. Ngon mà. Là thạch. Vị nho. Bóp ít. Tạm biệt. Thạch nhãn cầu. Nhìn nè. Cảnh sát đây. Wow, hôm nay sinh nhật của mình. Nè cảnh sát. Chúc mừng sinh nhật. Vậy thôi hả? Bánh kem khổng lồ. Thạch nhãn cầu. Kẹo mút. Kẹo dẻo lướt. Xong rồi. Wow. Wow, thạch nhãn cầu khổng lồ. Wow. Mình đi lấy đèn cày. Kẹo dẻo drop. Chưa. MOZZARELA. Ngon quá vậy. Pizza và kẹo dẻo lướt của mình đâu rồi? Alo. Ok, tôi tới ngay. Wow, ngon thiệt sự luôn.
sẽ thử nó. Nó rất mềm. Wow, mình cũng muốn ăn. Mình làm hay quá. Thạch nhãn cầu. Ngon quá đi. Cô ta là trộm. Bắt tên trộm lại. Nè, trả thạch nhãn cầu lại. Nè. Nè, trả lại đây. Dừng lại.